Đang lãnh tiền SSI, nếu muốn qua tiểu bang khác thăm bạn bè 1 tháng, có bị cắt tiền SSI không? Có quốc tịch Mỹ đang nhận tiền hưu từ chồng đã ly dị, về Việt Nam ở luôn được không? Có phải báo với sở di trú không? Người có quốc tịch Na Uy khi khai tờ khai nhập cảnh đến Việt Nam thì phải điền vào mục miễn thị thực như thế nào? Danh sách của 12 quốc gia được Việt Nam đơn phương miễn thị thực 45 ngày, được áp dụng đến hết ngày 14 tháng 3 năm 2028. Chào mừng quý vị trở lại với Lê Đinh Vlogs USA. Quý vị thân mến, nội dung của câu hỏi đầu tiên ngày hôm nay có liên quan đến chương trình SSI và việc rời khỏi tiểu bang để sang tiểu bang khác thăm thân nhân và bạn bè. Thắc mắc của khán giả như sau. Cô Lê Đinh thân mến, xin được hỏi, có một thắc mắc là tôi ở tiểu bang California, muốn sang tiểu bang khác của nước Mỹ, ví dụ như Texas, chơi thăm bạn bè khoảng 1 tháng, thì có ảnh hưởng gì đến tiền SSI của tôi không? Một số quý vị khán giả đã giúp Lê Đinh trả lời cho thắc mắc này. Khán giả thứ nhất cho biết rằng nếu đi trong nước Mỹ không bị ảnh hưởng gì hết. Còn vị khán giả thứ hai thì góp ý là đi trong nước Mỹ thì không sao hết, nhưng mà nhớ một điều là dặn con cháu ở nhà. Nếu có thư từ an sinh xã hội thì mở ra coi. Nếu có chuyện gì quan trọng trong thư thì gọi điện thoại còn về kịp. Quý vị thân mến, câu trả lời của hai vị khán giả trên đều chính xác. Tức là nếu quý vị đang hưởng tiền SSI, hay còn được gọi là chương trình tiền già hoặc là chương trình tiền bệnh của chính phủ Mỹ, khi quý vị đi từ tiểu bang này sang tiểu bang khác trong nước Mỹ để du lịch, làm việc hay thăm người thân trong vòng 1 tháng hay 2 tháng, 3 tháng cũng được. Chương trình này sẽ không bị cắt, tức là quý vị sẽ không bị ảnh hưởng gì hết. Tiền SSI của quý vị vẫn được nhận bình thường vào mỗi đầu tháng. Lý do là vì quý vị vẫn còn trong nước Mỹ, chứ quý vị không ra khỏi nước Mỹ. Tiền SSI của quý vị chỉ bị cắt khi nào quý vị không có mặt ở Mỹ thôi. Còn nếu quý vị đi trong vòng nước Mỹ, trong các tiểu bang của nước Mỹ, thì tiền SSI của quý vị vẫn không bị ảnh hưởng gì. Tuy nhiên, giống như vị khán giả thứ hai có lưu ý, là nếu quý vị đi trong thời gian dài khoảng 1 tháng, thì nhớ dặn các người thân ở nhà, nếu nhận được thư gì từ Sở An sinh xã hội thì mở ra coi, và nếu thấy có chuyện gì quan trọng trong thư thì phải gọi điện thoại báo với quý vị liền. Còn trường hợp quý vị đổi sang tiểu bang khác để ở luôn, thì quý vị vẫn phải báo với SSI địa chỉ mới của quý vị để cập nhật trên hệ thống. Bởi vì tuy SSI là chương trình của chính phủ liên bang nhưng lại được chính phủ tiểu bang quản lý, cho nên khi quý vị chuyển sang tiểu bang khác thì cách quản lý cũng sẽ thay đổi theo. Lê Đinh rất cảm ơn quý vị đặt câu hỏi với Lê Đinh và hy vọng những thông tin này giúp trả lời phần nào thắc mắc của quý vị. Chúc quý vị có chuyến đi chơi thật vui vẻ và bình an. Câu hỏi thứ hai. Dạ con chào cô, cho con hỏi thăm mẹ con có quốc tịch Mỹ và nhận tiền hưu của chồng đã ly hôn. Vậy có về Việt Nam ở được không cô? Có cần báo với sở di trú không? Con cảm ơn cô nhiều. Quý vị khán giả thân mến, câu hỏi của quý vị là dành cho người mẹ có quốc tịch Mỹ đang nhận tiền hưu của người chồng đã ly hôn. Vậy người mẹ có thể về Việt Nam ở được không? Có cần báo với sở di trú không? Câu trả lời trong trường hợp này như sau. Vì người mẹ đã có quốc tịch Mỹ, cho nên việc về Việt Nam ở lâu sẽ không ảnh hưởng gì và tiền hưu vẫn có thể tiếp tục được chuyển vào tài khoản ngân hàng của bà. Nhưng vì người mẹ đang nhận tiền hưu từ các tín chỉ làm việc của chồng cũ và người chồng cũ vẫn chưa qua đời, cho nên có 2 trường hợp quý vị cần lưu ý. Thứ nhất, nếu người mẹ chỉ về Việt Nam sống và không tái hôn, bà vẫn tiếp tục được nhận khoản tiền hưu này bình thường. Bà chỉ cần báo thay đổi địa chỉ cư trú và thông tin ngân hàng cho Sở An sinh xã hội. Trường hợp thứ hai là người mẹ về Việt Nam và lấy chồng mới, tức là tái hôn. Lúc đó khoản tiền hưu mà bà đang nhận theo hồ sơ của người chồng cũ đã ly hôn sẽ bị dừng lại ngay lập tức.
Cho nên nếu người mẹ về Việt Nam và có kế hoạch kết hôn mới, bà bắt buộc phải chủ động thông báo ngay với Sở An sinh xã hội về việc tái hôn này. Nếu không báo, Sở An sinh xã hội vẫn tiếp tục chuyển tiền và sau này khi bà bị phát hiện, họ sẽ buộc bà phải trả lại toàn bộ số tiền đã nhận sai, tức là trả quá giới hạn. Quý vị có thể tìm hiểu thêm thông tin chi tiết về quy định này tại bài viết của Sở An sinh xã hội mà Lê Đinh có để đường link ở phần description trong video này. Còn về phần thắc mắc là có cần báo với Sở Di trú không? Thì câu trả lời là quý vị không cần báo với Sở Di trú, nhưng bắt buộc phải báo với Sở An sinh xã hội. Khi gọi báo với Sở An sinh xã hội, người mẹ cần phải báo địa chỉ cư trú mới tại Việt Nam, thông tin tài khoản ngân hàng để bảo đảm tiền hưu được chuyển về đúng nơi mà người mẹ muốn. Hàng năm hoặc định kỳ, Sở An sinh xã hội có thể sẽ gửi một vài mẫu đơn để xác nhận rằng người mẹ vẫn còn sống, tức là mẫu đơn SSE 7161 hoặc những mẫu đơn khác tương đương nếu Sở An sinh xã hội đã thay mẫu đơn mới. Những mẫu đó sẽ được gửi về địa chỉ ở Việt Nam của người mẹ. Mẹ của quý vị cần điền và gửi lại để tránh bị tạm dừng tiền hưu của mình. Nói tóm lại là trước khi đi, người mẹ nên liên lạc trực tiếp với văn phòng an sinh xã hội gần nhất ở Mỹ và tạo một tài khoản trực tuyến trên trang nhà của Sở An sinh xã hội để thông báo về việc thay đổi địa chỉ quốc tế của mình. Thứ hai, khi ở Việt Nam, nếu có bất kỳ vấn đề gì về tiền hưu, mẹ của quý vị có thể liên lạc với đơn vị phúc lợi liên bang thuộc Đại sứ quán hoặc lãnh sự quán Mỹ tại Việt Nam để được hỗ trợ. Rất cảm ơn quý vị đã tin tưởng và đặt câu hỏi với Lê Đinh. Mến chúc mẹ của quý vị có chuyến đi Việt Nam thật vui vẻ và bình an. Tiếp theo sau đây, Lê Đinh xin gửi đến quý vị thắc mắc thứ 3. Câu hỏi thứ 3 có liên quan đến việc khai báo thông tin nhập cảnh online khi quý vị nhập cảnh vào các phi trường quốc tế ở Việt Nam. Câu hỏi này đến từ một vị khán giả có quốc tịch Na Uy. Thắc mắc của quý vị như sau. Nếu là quốc tịch Na Uy được miễn thị thực trong vòng 45 ngày thì sẽ chọn phần nào trong 3 phần? Miễn song phương, miễn đơn phương hay miễn thị thực mặc định theo quốc gia? Quý vị thân mến, Lê Đinh rất hân hạnh được chào đón quý vị đến với kênh YouTube Lê Đinh Vlogs USA. Theo sự tìm hiểu của Lê Đinh, thì Na Uy là một trong những quốc gia được chính phủ Việt Nam miễn visa nhập cảnh 45 ngày. Tức là quý vị có thể mua vé máy bay đến Việt Nam, rồi nhập cảnh vào Việt Nam mà không cần có visa nhập cảnh nếu quý vị lưu lại Việt Nam từ 45 ngày trở xuống. Khác với quốc tịch Na Uy, những quý vị có quốc tịch Mỹ muốn đến Việt Nam, muốn nhập cảnh vào Việt Nam, đều phải xin visa nhập cảnh và đóng tiền lệ phí. Trở lại với câu hỏi của quý vị, nếu quý vị được miễn thị thực nhập cảnh vào Việt Nam, khi điền tờ khai nhập cảnh online theo quy định mới của chính phủ Việt Nam, thì trong 3 phần cần chọn miễn song phương, miễn đơn phương hay miễn thị thực mặc định theo quốc gia, quý vị hãy chọn phần miễn đơn phương. Bởi vì chính phủ Việt Nam đơn phương miễn thị thực cho công dân Na Uy cùng với công dân của một số quốc gia châu Âu và châu Á khác khi nhập cảnh, nếu những công dân của các quốc gia này chỉ tạm trú ở Việt Nam trong thời gian từ 45 ngày trở xuống. Lê Đinh hy vọng câu trả lời này giúp ích cho quý vị. Mến chúc quý vị luôn vui, khỏe và có chuyến đi Việt Nam thật bình an. Quý vị khán giả thân mến, sẵn đang nói về chủ đề Việt Nam miễn thị thực đơn phương cho các quốc gia. Lê Đinh sẽ dành phần cuối của video ngày hôm nay để chia sẻ với quý vị danh sách của 12 quốc gia được Việt Nam đơn phương miễn thị thực. Danh sách này đã được đăng trên trang nhà của Bộ Ngoại giao Việt Nam. Đó là những quốc gia sau đây: 1. Liên bang Nga, 2. Nhật Bản, 3. Hàn Quốc, 4. Na Uy, 5. Phần Lan, 6. Đan Mạch, 7. Thụy Điển, 8. Anh, 9. Pháp, 10. Đức, 11. Tây Ban Nha và 12 là nước Ý. Chính sách này được áp dụng từ ngày 15 tháng 3 năm 2025 đến hết ngày 14 tháng 3 năm 2028. Tức là những quý vị là công dân của những quốc gia đó có thể nhập cảnh vào Việt Nam, không cần phải xin visa nhập cảnh
nếu thời gian lưu trú ở Việt Nam của quý vị chỉ từ 45 ngày trở xuống. Còn việc miễn thị thực này chỉ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 3 2025 đến hết ngày 14 tháng 3 2028, tức là sau ngày 14 tháng 3 2028 thì sẽ có những quy định mới về cách nhập cảnh. Quý vị thân mến, đó là những gì mà Lê Đinh muốn chia sẻ với quý vị trong video ngày hôm nay. Lê Đinh hy vọng video này mang đến những thông tin hữu ích cho quý vị. Mời quý vị hãy nhấn nút subscribe và nút chuông để nhận được thông báo sớm nhất mỗi khi Lê Đinh có video mới. Lê Đinh rất cảm ơn quý vị đã xem đến hết video. Mến chúc quý vị và gia đình luôn vui vẻ, mạnh khỏe và hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.